Xin chào tất cả các bạn. Hiện tại trên tay tôi có mấy cái bút cũ này mà nó hết mực nữa các bạn. Bây giờ tôi sẽ dùng cái bút này thử làm cái súng, phá hủy các đồ vật trong nhà tôi, thử nó có mạnh hay thế nào các bạn. Ở đây tôi sẽ sử dụng cái vỏ bút và cái lò xo đây nhé các bạn. Thường thì hồi xưa học sinh hay quậy phá các bạn, thường tháo ra và làm cung để bắn. Bây giờ tôi cũng nói chung là nhà cũng dư viết rất là nhiều, cho nên là đem ra phá xem sao. Ở đây là tôi đã chuẩn bị một quả táo, một quả cà đây là cà tím, một quả dưa leo, một cái cam, một cái cà chua và một lon bia các bạn. Bây giờ tôi sẽ thử chớ cái bằng thành cái súng rồi bắn thử xuyên máy qua mấy cái đây các bạn, thử cái độ mạnh nó như thế nào. Như hồi xưa thì chúng ta hay phá phách, chúng ta thường học xong hết mực, chúng ta thường lấy bắn bạn bè các bạn. Đấy, cái thời 9x của tôi, mà không biết là hiện nay thì có hay không. Bây giờ thử test thử nhé các bạn. Đây, bây giờ tôi sẽ tháo ra. Đấy, đây nó có một cái lò xo này các bạn, lò xo cho nên nó có độ nén rất là mạnh luôn. Chúng ta có thể dùng cái này làm cái cung hoặc là cái súng gì đấy các bạn, tùy các bạn giải nghĩa. Rồi ta có thể cắt cái đầu ở đây ra nhỏ một xíu, hoặc là hồi xưa thì tôi có thể dùng răng tôi cắn các bạn, mà bây giờ thì lẽ nào lấy răng cắn nó mất vệ sinh. Đấy, các bạn làm sao các bạn cắt như thế nào mà cái bút nó lọt qua nhé các bạn, mà cái lò xo nó không có lọt ra này. Tiếp theo ta có thể bê khúc vào đi cho nó ngắn bớt các bạn, vì nó dài quá. Chúng ta có thể cắt hạt bể. Đây, như vậy là tôi đã hoàn thành, tôi đã cắt xong cái cây bút rồi này các bạn. Bây giờ tôi sẽ kéo cái lò xo ra cho nó mạnh nhé các bạn, chỉ đỡ đây thì bắn nó rất là yếu. Đấy, rồi chúng ta có thể tiến hành mình test súng thôi các bạn ơi. Không, các bạn ha, mạnh cực kỳ các bạn. Bây giờ tôi sẽ test trái cà này trước các bạn ơi. Bây giờ tôi sẽ tháo tiếp một cái lò xo nữa cho cái độ nén nó mạnh hơn các bạn. Rồi, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở những clip tiếp theo.